thing है. First come child pose. Đầu tiên là để cho thầy bé. Same position, lift your body. Nâng người lên. Lift your left leg. Nâng chân trái lên. Drop your leg between your hands. Đặt vào giữa hai tay. Drop your palm forward side of heel. Tòng bàn tay. You check your leg stretch downside. Nhìn cái phần chân thẳng. Slowly try to bend your elbow. Từ từ gập cử tay. If easily you can drop, then drop your elbow on the floor. Nếu mà dễ thì gập cử tay chạm sàn. Toes inside as much as you can. Để ngón chân về phía cơ thể cao nhất. First you stretch this, then tuck your toes. Sau đó là bẻ ngón chân Lift của your chân knee. sau, nâng gối lên. And same position continue. Và tiếp tục. Okay? Yes. After finish this, again drop your knee, toes flat, Sau đó close your hand. đầu gối. Đặt bàn Tuck tay your lên toes, người. lift your knee, hip back. Đẩy hông về sau. Again, drop, toes flat, tuck your toes, lift. Đặt đầu gối để đặt ngón chân Okay. này. Mâm lên, toes here, Ngón chân flat, này. tuck your toes, lift. Hip also together, thighs also reach on the floor. Hông cạnh nhau rồi Easy. đùi cũng chạm sàn. If you can do from here easily, Nếu mà làm từ đây then dễ you này, start from down facing. thì có thể bắt đầu Come down facing, cháu thẳng lift leg, nâng chân trái lên và open your leg forward. đưa chân trái lên phía trước. And again, drop your knee, same position, Và tuck sau toes, đó and đặt so đầu gối xuống, on. Raise your arms. nâng tay lên. If you need block, Nếu như cần khối xốp use block under palm. thì đặt Tuck khối xốp ở toes. dưới lòng bàn tay. Lift and try to swan. Và Leg not move forward, not this position. thì cái chân là Only đằng trước ấy, use không your có đẩy toes. chân là đằng trước. Toes up, forward. Thì chỉ có dùng ngón chân của chân sau để đẩy lên để xuống. Then hip always come together. Mông luôn siết chặt. Okay? Okay? Okay. Who do? Ai làm vậy ạ? Nhưng vừa nãy đi làm à? Đúng rồi. Là cô mà anh. Yes. Chân trái lên. Yes, drop your leg between hand. Chân thẳng. Now back leg. Chân trước Forward. thẳng lên, chân thẳng ở trước. Đây Palm lên. forward side of hip. Đây lên. Đó. Yes, gập lại. Toes upside. Cẳng chân. Yes. Now arms straight. Hai chân thẳng. Hai chân thẳng. Okay, arms straight. Hai tay thẳng. Close your arms. Drop your knee backward. Drop your knee. No need. Tay thẳng. Tay thẳng. Tay thẳng. Backward. Close flat. Yes, good. Go back, continue. Yes. Go back. Yes. Very good. Toes flat. Hai tay lên and go back. Try to thighs come on the floor. Cố gắng lùi chạm sàn. Toes inside. Ngón chân chỉ ở trong. Yes. Okay. Easy. No, I not have much things. Hạ gối chân sau. Hạ bàn chân. Ép. Mở gối trái ra cho chị. Hai tay chạm rồi. Đấy, đây, Rồi. Đây là em ép xuống và mở ra cho chị. Càng ép xuống sâu càng tốt. Nào. Cố gắng hai mông thẳng. Ép đùi xuống. Rồi, giữ đây 5 giây. Chân này mở quá. 5 4 3 2 1. Rồi. Về tư thế như lúc đầu, hai tay lên. Từ từ. Rồi, đấy, em duỗi hai tay ra cho chị. Duỗi hai tay. Có thể duỗi hai tay phía trước hoặc hai tay sang ngang. Hai tay sang ngang. Nào. Rồi. Rồi, giữ ở đây.
5 giây. 5 4 3 2 1. Bây giờ về tư thế trái mũi. Xong nó đổi bên. Về tư thế trái mũi. Rồi, giơ chân phải lên. Rồi. Rồi, xuống, hai gối chạm xuống, cứ xuống. Rồi, giữ lên 5 giây. Mở háng, hai mông trên đường háng. Rồi. 5 4 3 2 1. Kéo người về sang bên. Cố gắng vươn người lên phía trên. 5 4 3 2 1. Về tư thế trái mũi. Bây giờ bước dài ra, sát xuống, nhẹ lùi. Em đưa cho xe lên trên để sạc. Bây giờ bước chân trái đi. Bước chân trái. Đấy, đúng rồi. Bước chân trái đi. Dần. Hạ mũi chân đi xuống này em. Đấy, đúng rồi. Đẩy chân trước lên. Rồi, giải lên. Đấy. Rồi. Cố gắng lên. Nếu không thì có thể cây gạch cố gắng xoay vặn người để cho hai mông thẳng. Vặn người. Chị đừng làm được những này của mình. Được. Cố gắng vặn người sang bên này cho mông nó thẳng. Rồi. Rồi, giữ ở đây. Lưng thẳng lên đâu. Đó. 5 4 3 2 1. Cố xuống ra, tự xuống cái này. Xuống ra. Nếu xuống được nằm người xuống đây. Để chị kia còn cạnh vào nhá. Nó nữa. Rồi. Nào bây giờ áp xong người với tay đỉnh trước đây này. Màu cú chỉ em xoay người thêm trên bên này xuống là thế, đúng rồi. Xoay người nào, ép sát xuống này. Rồi. Đấy là tốt rồi. Chân này chưa? Căng nào. Rồi, 5 4 3 2 1. Đây. Bây giờ tư thế trái mũi nửa bên. Được chưa Anmol? Đi chưa?